Hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn móc một mẫu quần short có thể mặc đi biển nha. Nó sẽ thay thế những cái quần jean bikini mặc mình cảm thấy tin hơn và ít có lộ khuyết điểm hơn ha. Đầu tiên là mình sẽ giới thiệu về phần nguyên liệu nha. Trong phần video này thì mình sẽ sử dụng sợi là Amigo cotton nè của Grabjan Việt Nam. Sợi này là 100% cotton nha. 100g thì nó sẽ có là 230m nè. Mình sẽ mix màu đỏ đô và màu kem. Mã màu và số lượng sợi mình sử dụng hết bao nhiêu thì mình sẽ ghi ở phần mô tả hoặc là ghi ở phần bình luận nha, các bạn có thể xem ở đó ha. Ngoài ra thì cái mẫu quần này các bạn cũng có thể móc bằng len jean nè. Cái len này thì giá nó sẽ cao hơn cái sợi cotton này. Len jean thì cái cỡ sợi mình thấy nó cũng tương tự nhau á, mình thấy cỡ sợi nó cũng tương tự nhau, nhưng mà mình móc bằng sợi cotton này thì nó sẽ mát hơn, vì ở Việt Nam mình thì mùa hè rất là nóng nha. Đây, len jean cho các bạn tham khảo. Đầu tiên thì mình sẽ giới thiệu sơ qua ha. Đây, quần mình sẽ móc 3 phần. Thứ nhất đó là phần cạp quần nè. Thứ hai là mình sẽ móc cái phần từ phần cạp cho đến phần đáy quần ở đây. Thứ ba là mình sẽ chia ra và mình sẽ móc hai cái ống quần. Đầu tiên thì các bạn sẽ cần phải xác định cái vòng 2 của mình là bao nhiêu cm. Ví dụ như các bạn đo vòng 2, ở đây mình sẽ móc quần này là vòng 2 mình sẽ móc tầm 88 đến 90 cm. Nó sẽ có độ co giãn ở đây ha. Đó, thì các bạn cần đo thử cái vòng mông của mình là bao nhiêu cm nè. Mình sẽ không đo eo nha, tại vì mình cần đo vòng mông để mình có thể kéo cái quần lên được. Nếu các bạn đo eo thì khi móc á, các bạn sẽ không kéo được lên nha, cái eo của mình nó nhỏ. Rồi tiếp theo là các bạn sẽ xác định cái chiều cao từ cạp quần trên này xuống dưới lại phần đáy ở đây. Đây, cái chiều cao nó là chiều cao phần này nha. Đó, các bạn cần xác định được cái chiều cao này bằng cách là các bạn có thể đo từ cạp này xuống tới cái phần đáy của mình. Ví dụ như các bạn muốn mà cái cạp mình mặc trên rốn thì các bạn sẽ bắt đầu đo từ trên rốn. Các bạn muốn mặc bắt đầu từ rốn thì các bạn đo bắt đầu từ rốn ha. Rồi các bạn muốn mặc dưới rốn thì các bạn đo dưới rốn, tùy ý mọi người ha. Hoặc nếu như các bạn không biết cách đo trên cơ thể của mình á, thì các bạn có thể lấy một chiếc quần short mà các bạn thường mặc, các bạn cảm thấy cỡ đó thì được, thì các bạn lấy ra các bạn đo từ cạp cho đến phần đáy quần chỗ đây, thì mình sẽ ra cái phần số cm như thế này nha. Đây, ví dụ như mình muốn móc cái quần này là tầm 22 cm chiều cao từ cạp cho đến đáy nè, mình sẽ lấy 22 cm. Còn cái phần hướng dẫn này mình sẽ hướng dẫn các bạn móc theo là số đo, theo size. Thành ra là các bạn móc theo sợi nào, len nào hoặc là kim nào cũng được, miễn là các bạn đo đúng số đo là được nha. Rồi, bây giờ bắt đầu mình sẽ hướng dẫn các bạn móc cái phần cạp ha. Kim móc mình sử dụng ở đây là kim 3.5mm nha. Các bạn có thể sử dụng kim 3 chấm hoặc là 4 chấm đều được, tùy theo các bạn muốn là cái quần của mình nó mềm hơn hay là nó cứng hơn ha. Mình móc kim 3.5 là mình thấy vừa vừa rồi nha. Rồi các bạn cũng sẽ tạo cho mình một nút thắt. Đầu tiên các bạn lên cho mình 11 mũi móc xích nha. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. Rồi các bạn quay lại móc vào trong móc thứ 10 này một mũi móc đơn. Rồi, móc toàn bộ mỗi chân một mũi móc đơn. Chúng ta sẽ có tổng cộng là 10 mũi móc đơn. Bốn nè, 5 6 7 8 9 10. Rồi, nếu như các bạn sử dụng sợi to hơn hoặc là sợi nhỏ hơn thì các bạn cứ móc cho mình một đoạn cạp, tùy ý các bạn muốn nó dài bao nhiêu thì các bạn móc thôi.
Ở đây cái cạp này thì nó sẽ tầm 5 cm nè, 4.5 4 đến 5 cm thôi. Nếu mà giãn ra thì 5 cm, mà nó không giãn thì là tầm 4 cm. Các bạn muốn móc cái cạp mà nó to hơn thì các bạn cứ tăng thêm mũi bính nha, hoặc là nhỏ hơn các bạn giảm mũi bính đi, không ảnh hưởng gì hết nha. Rồi tiếp tục nè, các bạn lên một mũi móc xích, sau đó quay lại móc vào đây. Mũi đầu tiên tất cả các bạn đều móc mũi móc đơn, và các bạn móc mũi ngoặt, các bạn móc nhánh, một cái nhánh bên đây cho mình thôi nha. Cái mình sẽ không móc vào hai cái này, chúng ta sẽ không móc vào hai chân này đó, mà chúng ta sẽ chỉ móc vào một cái nhánh thôi. Đây, một cái nhánh bên ngoài như thế này thôi, một nè. Rồi tất cả các mũi các bạn đều móc một cái nhánh bên ngoài này nha. Hai nè, ba, toàn bộ chúng ta sẽ móc một nhánh bên ngoài. 4, 5, 6, 7 này, 8, 9, 10. Rồi mình đã móc 10 mũi rồi nha. Rồi lên hàng tiếp theo tương tự, lên mỗi hàng các bạn đều phải lên một mũi móc xích nha. Rồi quay lại. Rồi chúng ta sẽ móc tiếp tục một cái nhánh bên ngoài thôi ha. Rồi toàn bộ một mũi móc đơn và nhánh bên ngoài. Tổng cộng là 10 mũi. Các bạn nhớ móc đủ 10 mũi nha. Rồi tiếp theo các bạn cũng cứ lên một mũi móc xích, quay lại và móc tương tự như vậy. Mỗi chân một mũi móc bên ngoài, chân một mũi móc đơn, móc một nhánh bên ngoài như thế này thôi. Đó, các bạn cứ móc cho mình đến cái phần một đoạn dài đi ha. Một đoạn dài đây mình đã móc xong sẵn một đoạn dài phù hợp với cái vòng mông là 88 đến 90 cm. Đây mình sẽ hướng dẫn các bạn cách đo. Khi mà các bạn để bình thường như thế này á, thì nó sẽ có một cái số đo khác, và khi các bạn kéo giãn ra thì nó sẽ có một cái số đo khác. Chúng ta sẽ đo theo cái số đo khi nó giãn ra, có nghĩa là cái số đo khi chúng ta kéo căng quần ra và đưa lọt qua được vòng mông của mình. Nếu như các bạn móc cho bản thân thì chúng ta không cần đo, các bạn chỉ cần ướm vào cái vòng mông của mình là được. Chúng ta chỉ cần ướm vào như thế nào, ướm vào làm sao để cho các bạn khi các bạn kéo lên kéo xuống và nó lọt ra khỏi cái mông của mình là được nha. Nó căng ra như thế này nè là nó lọt ra được cái mông của mình là được. Ok. Rồi còn nếu mà các bạn móc cho người khác, không phải là mình, các bạn chỉ có số đo thôi, thì các bạn sẽ dùng thước các bạn đo cho mình. Ở đây ví dụ như cái vòng mông của mình đo, mình móc là 90 cm thì mình sẽ đo cái đoạn này khi mà kéo căng ra sẽ phải được tầm 90 cm nha. Thì mình sẽ gấp đôi lại mình đo nha. Đây là một đoạn dài mình đã móc nè, mình gấp đôi lại nè. Đó, mình để như thế này. Sau đó mình sẽ sử dụng một sợi cái thước đo 90 cm, mình đo khoảng một nửa thì mình sẽ đo được, kéo ra được là tầm 44 đến 45 cm thì là đủ. Thì mình sẽ kéo ra như thế này, mình đo kéo hết cỡ ra ha, mình đo được là 45 cm rồi nè. Đó, có nghĩa là mình đã lọt được vòng mông 90 cm. Đó, các bạn sẽ làm như vậy nha, nhớ kéo căng ra hết cỡ nha. Đó, nếu chưa đủ thì các bạn cứ móc thêm thì nào đủ thôi ha, gập đôi lại như thế này rồi kéo căng ra đo. Đó, khi nó thu lại mình sẽ đo cái lúc nó thu lại nha.
Khi mà nó thu lại thì nó sẽ tầm 32. Đó, 32 thì tính ra là nếu mình nó nằm trên phần eo của mình thì nó tầm 64 là vừa ôm đẹp nha. Các bạn lưu ý là khi mình móc tới cái hàng cuối cùng á thì mình đếm lại xem thử mình móc được bao nhiêu hàng nha, và cái số hàng mình móc được á thì sẽ là một cái số chẵn, mình sẽ móc sao cho nó ra một cái số chẵn, thì đến cái đoạn mà mình chia cái phần ống quần á thì nó sẽ đều hơn nha. Rồi sau đó thì các bạn sẽ quay lại nha, đây là mặt trái nha, mình sẽ gập lại như thế này nè, các bạn sẽ đi viền, chúng ta sẽ nẹp luôn sợi thừa này lại nha. Các bạn lên 2 mũi móc xích nè, móc vào mỗi chân một mũi kép, đây cứ mỗi chân chỗ đây, móc như vậy đến cuối luôn ha. Rồi sau khi các bạn nối lại thì mình sẽ lật vào trong cái phần nối này vào trong là mặt trái ha, mình lật mặt phải ra nè, rồi đây là mặt phải nè. Bây giờ mình sẽ đổi qua kim 3 chấm để mình móc cho cái phần nguồn của mình nó kín hơn, nó ít có bị hở nha. Còn các bạn vẫn muốn móc kim 3.5 thì các bạn cứ móc bình thường, còn khách của mình yêu cầu là nó sẽ khít hơn một xíu thì mình sẽ đổi cây kim để cho cái phần mông nó khít hơn, đỡ lộ hơn ha. Rồi ở cái phần viền này mình sẽ móc mũi đơn, các bạn móc vào đây mỗi chân như thế này đó, một chân ở đây nè, chân ở đây, chân ở đây, ở đây, ở đây đó, các bạn móc vào những cái khoảng cách, những khoảng trống như vậy là mỗi chân là một mũi móc đơn nha. Nẹp luôn sợi dây thừa vào cho mình luôn đây, những cái lỗ này, chân một mũi móc đơn. Đó, lúc này các bạn móc
cái phần cạp này bao nhiêu hàng thì bây giờ các bạn móc bấy nhiêu một móc đơn. Lúc nãy mình đã móc vòng cái cạp này, mình móc tổng cộng là 128 hàng, thì bây giờ mình cũng sẽ viền cái một móc đơn này là tổng cộng là 128 mũi móc đơn cho đến cuối hàng này nha. Sau khi móc đến mũi cuối cùng, các bạn đếm lại cho mình một lần nữa xem đã đủ số mũi chưa nha. Số mũi của mình sẽ kết thúc là một số chẵn, để các bạn khi các bạn chia cái phần ống quần á, nó sẽ đều hơn nha. Rồi các bạn sẽ dời vào mũi móc đầu tiên. Rồi tiếp theo mình sẽ móc thêm một hàng màu đỏ nữa, rồi mình sẽ bắt đầu chuyển màu len qua màu B, tùy theo các bạn thích chuyển hay không nha. Bắt đầu từ hàng tiếp theo này mình sẽ móc mũi kép. Các bạn lên 2 mũi móc xích nè, móc vào mỗi chân một mũi móc kép. Rồi cái hàng này các bạn cũng móc 128 mũi móc kép, mỗi chân một mũi móc kép như vậy nha, không tăng không giảm. Và sau khi chúng ta móc đến mũi cuối cùng thì các bạn sẽ tiến hành tăng mũi ở hai hàng kế tiếp nha. Ở hai hàng kế tiếp này mình sẽ đổi qua màu B này một hàng. Thì bây giờ đầu tiên là các bạn dùng ghim đánh dấu và các bạn sẽ ghim vào hai cái đầu hai bên đây, và chúng ta sẽ đánh dấu hai cái điểm tăng mũi ở đây nha, bằng cách là các bạn sẽ chia như sau. Ví dụ như ở đây mình móc được là 128 mũi thì mình sẽ chia ra làm 4. 128 mũi mình chia cho 4 thì là bằng là 32. 32 thì các bạn sẽ bắt đầu đếm từ cái phần giữa đây, phần chúng ta bắt đầu móc nè. Đó, thì các bạn đếm ngược lại ở đây, đánh dấu ở điểm thứ 32 ở đây. Còn ở phía này thì cũng vậy luôn, chúng ta cũng đếm từ đây qua bên này và đánh dấu ở mũi thứ 32, chính là hai cái điểm tăng mũi của mình hai bên đây nha. Rồi các bạn đánh dấu đi, rồi các bạn sẽ tiếp tục móc cho mình. Rồi nếu như các bạn không đổi màu thì các bạn móc tiếp tục tới điểm này, các bạn tăng mũi ha. Thì mình đổi màu nên mình sẽ hướng dẫn luôn cho các bạn đổi màu. Các bạn lấy sợi khác màu. Đây là cái phần mình đã móc cuối cùng này, mình sẽ không dời mũi nha. Mình sẽ hướng dẫn cho các bạn như sau. Đầu tiên là các bạn xỏ ngược lại cái kim vào cái lỗ đây và rút sợi này ra. Đây chính là cái phần cuối cùng này. Thay vì các bạn sẽ móc lên như thế này, sau đó các bạn sẽ dời qua đây đúng không, thì bây giờ các bạn sẽ không móc sợi lên như vậy nữa, mà các bạn sẽ kẹp luôn cái sợi màu B này vào. Đó, sau đó thì các bạn sẽ dời mũi như bình thường luôn. Rồi đồng thời các bạn sẽ kẹp cái sợi màu B này lại nha. Các bạn sẽ không kẹp cái sợi màu đỏ này, sợi màu đỏ chúng ta để yên, xíu nữa thì lên hàng mới chúng ta lại đuổi lên cái sợi màu đỏ này để nguyên nha. Chúng ta chỉ kẹp cái sợi màu B này thôi. Rồi các bạn cũng lên hai mũi xích và móc bình thường. Ở đây mũi kép, kẹp luôn màu B. Rồi các bạn cứ móc mỗi chân một mũi kép nha, móc cho đến cái ghim đánh dấu này. Mình đã móc đến phần ghim đánh dấu rồi, bây giờ các bạn sẽ tháo ghim ra. Rồi các bạn sẽ móc vào phần ghim này hai mũi kép chung một chân nha. Chúng ta sẽ móc hai mũi chung một chân, rồi các bạn đánh dấu lại. Tiếp tục các bạn móc mỗi chân một mũi kép như bình thường ha. Móc đến cái phần đánh dấu bên này, các bạn lại tiếp tục tăng vào đây một mũi nữa, có nghĩa là móc hai mũi kép chung một chân vào đây. Sau khi mình móc đến cuối hàng thì mình còn một mũi cuối cùng nè, mình sẽ hướng dẫn các bạn đổi qua lại màu đỏ nha. Rồi các bạn móc mũi cuối như mình như sau. Chúng ta sẽ kéo lên, sợi lên và đi qua hai sợi. Rồi thay vì chúng ta sẽ móc cái sợi này qua luôn thì bây giờ chúng ta sẽ không móc như vậy nữa. Mình sẽ móc lại nha, mũi cuối nha, qua hai sợi, sau đó giữ nguyên như thế này. Các bạn sẽ lấy
cái sợi màu đỏ mà lúc này chúng ta đã chừa lại nè, ở dưới đây chúng ta lấy lên. Rồi sau đó các bạn kéo sợi màu đỏ này qua, chúng ta sẽ rút chặt lại nha, sợi một kem này lại. Rồi sau đó các bạn sẽ dời mũi qua bình thường. Rồi các bạn cũng chừa lại cái sợi bầu kem, chừa lại ra cho mình, chúng ta sẽ không kẹp nha, để nguyên đó. Các bạn lên 2 mũi móc xích, sau đó các bạn sẽ móc mỗi chân một mũi móc kép như bình thường. Đó, thì cái phần chuyển màu của mình nó sẽ không bị lộ nha. Rồi ở hàng này các bạn cũng sẽ tăng mỗi bên 2 mũi đây, hai bên đánh dấu đây, hai bên đánh dấu đây, tăng mỗi bên 2 mũi cho mình nha. Rồi mình đã móc tới cái phần ghim đánh dấu nè, các bạn để ý ở đây phần ghim đánh dấu mình có 2 mũi chung một chân ở đây, thì mình đánh dấu ở đây nhưng mà các bạn sẽ tăng mũi vào cái chân thứ hai ở đây nha, nó sẽ đẹp hơn. Và các bạn tháo ghim đánh dấu ra nè. Rồi đây là chân thứ nhất nè, chân thứ hai. Chân thứ nhất các bạn móc bình thường một mũi nha, mình sẽ tăng ở cái chân thứ hai, một nè, hai, rồi các bạn đánh dấu luôn vào cái chân thứ hai đây, để xíu nữa mình tăng ở hai tiếp theo mình tăng mũi, mình cũng sẽ tăng vào cái chân thứ hai. Đó. Rồi tương tự các bạn móc mỗi chân một mũi móc kép nha. Rồi sau đó các bạn cũng sẽ móc tới đây, tới cái phần ghim đánh dấu này, các bạn cũng sẽ tăng vào cái chân thứ hai đây cho mình nha, tăng vào chân thứ hai đây ha. Và sau khi mình móc đến mũi cuối cùng ở hàng này, mình cũng sẽ đổi lại cái màu kem này nha. Rồi mũi cuối này, mình sẽ bỏ cái màu đỏ xuống và mình lấy cái màu kem lên nha, kéo qua, sau đó dời một mũi bình thường, các bạn rút chặt lại nha. Rồi lên 2 mũi xích. Rồi ở hàng này, sau khi mình đã tăng mũi ở hai hàng này rồi, thì bắt đầu từ hàng thứ 1 2 3 4, hàng thứ 5, từ hàng thứ 5 trở đi thì mình sẽ tăng thêm 2 mũi ở phần này nữa để nó tăng cái phần mông của mình lên nha. Rồi các bạn lấy riêng, các bạn đánh dấu lại hai cái mũi mình sẽ tăng tiếp nè. Rồi mình sẽ tăng ở phần giữa đây thêm 2 mũi ở đây, thì mình sẽ đếm như sau. Ở đây lúc nãy là mình đã đếm từ đây qua đây là 32 mũi đúng không, thì bây giờ các bạn sẽ chia 2 ra, thì 32 chia 2 ra thì là 16 mũi, các bạn đếm 16 mũi nha. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16, các bạn đánh dấu vào cái mũi ở giữa đây. Tùy theo các bạn có bao nhiêu mũi thì các bạn chia nha. Mình lúc nãy mình có 32 mũi thì mình chia 2 thì nằm đây 2 4 6 8 10 12 14 16. Rồi mình sẽ tăng ở 2 điểm lên nữa, là tổng cộng bắt đầu từ hàng này mình sẽ tăng một hàng, mình sẽ tăng 4 mũi ở 4 điểm, đánh dấu đây nha. Và các bạn cứ móc tương tự như vậy, tăng 4 điểm như vậy nha. Rồi các bạn cứ tăng cho đến khi nào mà các bạn sẽ tăng cho đến khi nào mà các bạn đo. Nếu mà các bạn đo phần mông của mình 90 cm thì các bạn sẽ đo cái phần ngang này tầm là 44 đến 45, 44 đến 45 này, 44 này, 44 đi ha, cho nó có giảm một xíu. Đây, các bạn sẽ móc sao mà khi đo phần ngang này, này được 44, ra 44 thì các bạn dừng nha. Rồi sau khi mình tăng mũi bên là 4 mũi thì mình đã móc được tới đủ chiều cao rồi nè. Tổng cộng là mình đã tăng được tầm là 1 2 3 4 5 6 7 8 9 11 12 13 14, mình tăng 14 hàng thì mình đã đạt được cái chiều ngang là tầm 44 cm, 44 cm cho vòng mông tầm 88 đến 90 cm nha. Đó
Thì sau đó thì mình sẽ tiếp tục mình móc thêm những hàng không tăng. Đây, mình đã móc thêm được là 1 2 3 4 5 6 7 hàng không tăng. 7 hàng không tăng không giảm thì mình đã đạt được cái chiều cao của quần là 22 cm. Đây, 22 cm. Sau đó là mình sẽ bắt đầu mình sẽ móc chia ra để mình sẽ tạo hai ống quần nha. Rồi, để xác định cái phần ống quần thì đầu tiên các bạn sẽ chia ra đánh dấu cái phần điểm giữa đó cho mình nha. Đây, đây chính là cái phần kết hàng của mình nha, phía sau. Phần kết hàng mình sẽ để ra mặt phía sau lưng, mông á. Thì các bạn sẽ gấp lại như thế này. Đó. Rồi các bạn sẽ đánh dấu phần giữa ở đây. Sau khi đánh dấu xong các bạn đếm lại giùm mình một lần nữa để hai mũi bên này là hai con số đều nhau nha. Chia ra hai số đều nhau để ống quần của mình nó sẽ được đều nha. Rồi bạn đánh dấu ở điểm giữa bên này là cái phần đó là phần mình sẽ chia ống nha. Rồi bây giờ mình sẽ lấy một đoạn để mình nối ống lại ha. Các bạn lên cho mình 8 mũi móc xích 3 4 5 6 7 8. Đây, cái phần xích này á, nếu như các bạn muốn mà cái ống quần của mình to hơn, mà ống quần rộng hơn thì các bạn có thể tăng thêm số mũi nha. Ở đây mình muốn cái quần của mình nó ôm ôm một xíu thì mình móc 8 mũi thôi. Đó, 8 mũi. Nếu như các bạn muốn ống rộng hơn thì các bạn tăng nha. Và sau đó bạn sẽ nối vào cái phần đánh dấu ở đây. Lên một hai mũi xích này. Rồi các bạn móc vào đây ra 8 8 mũi kép và 8 chân móc nha. 1 2 3 4 5 6 7 8. Rồi tiếp tục chúng ta sẽ móc tiếp ở bên này, mỗi chân một mũi móc kép. Rồi các bạn cứ móc tương tự như vậy cho đến đây luôn nha. Rồi, sau khi mình móc tới mũi cuối hàng này, mình sẽ móc mũi cuối cùng ở đây nha. Rồi mình sẽ đổi màu. Lúc nãy cái sợi của mình nó ở phía bên này, xa quá thì mình sẽ cắt sợi đi ha. Mình sẽ nẹp sợi dây này lại luôn. Mình sẽ nẹp sợi dây thừa lại luôn nha. Rồi mình để nguyên sợi dây màu đỏ này lại ha. Lên hai xích này. Rồi các bạn cứ móc bình thường, mỗi trong một mũi. Rồi các bạn móc mỗi trong một mũi cho đến cuối đây. Xong rồi các bạn lại tiếp tục đổi qua sợi dây màu đỏ này, móc tiếp cho mình đến khi các bạn đạt được cái chiều dài mà các bạn mong muốn nha. Mình đã móc xong một ống rồi nha. Rồi ống tiếp ống còn lại thì các bạn sẽ móc tiếp. Ở đây mình sẽ bắt đầu bằng màu đỏ nha. Bắt đầu từ góc này. Các bạn lấy mũi đầu tiên ở đây cho mình.
2 mũi móc xích. Rồi các bạn móc nè, ở đây cũng là 8 mũi ha. Ba, 4 này, 5, 6, 7, 8 mũi. Rồi các bạn cứ móc vòng qua này, mỗi chân một mũi tương tự như vậy nha. Đó. Rồi các bạn móc tương tự như ống bên kia, không khác gì hết ha. Móc vòng qua bên này, sau đó chúng ta sẽ đổi len qua màu be và chúng ta lại tiếp tục. Nếu các bạn muốn ống dài bao nhiêu thì các bạn móc bao nhiêu hàng là được ha. Sau đó các bạn giấu len sợi là nữa xong, chúng ta sẽ có một cái form rất là lịch sự nha.